Xin chào tất cả quý vị khán giả gần xa. Hôm nay là sáng ngày 5 tháng 5. Tôi đang có mặt tại suối La Ngâu ở xã La Ngâu, huyện Tánh Linh, tỉnh Bình Thuận. Đây là huyện miền núi của Bình Thuận. Ghé La Ngâu, ngoài việc là thăm cảnh đẹp của suối La Ngâu, tôi cũng xin gửi đến tất cả quý vị câu chuyện về kho báu của người Chăm được chôn giấu ở trong thung lũng La Ngâu. Và đường chỉ dẫn đến kho báu này được vẽ trên một tấm mật đồ làm bằng da dê. Mà ngày nay đó thì tấm mật đồ này đang nằm trong tay của một đại gia ở Thủ Đức, Sài Gòn. Khoảng năm 1994, chính người đàn ông bí ẩn này cũng đã tổ chức những cuộc săn tìm kho báu ở La Ngâu. Nhưng rồi câu chuyện về kho báu ở thung lũng La Ngâu bỗng dưng tan biến. Theo tương truyền, kho báu cổ mà người Chăm chôn giấu ở thung lũng La Ngâu lên đến con số là 7,5 tấn. Đây là một con số chưa được kiểm chứng, nhưng có khả năng. Bởi lẽ sức hút về kho báu này đã khiến cho các nhà thám hiểm từ những năm cuối thế kỷ 19, từ quan quân của triều đình nhà Nguyễn cho đến những nhà thám hiểm nước Pháp đã quan tâm đến kho báu này. Cho đến hiện nay vẫn có người biết đến kho báu ở suối La Ngâu. Và dân cư ở xã La Ngâu thì bà con sống tập trung là dọc theo cái trục đường quốc lộ 55. Thì đây là một vài cảnh quan về nhà cửa và đời sống của bà con dân cư ở khu vực La Ngâu. Mời quý vị cùng với tôi khám phá một chút xíu. Kinh tế ở đây chủ yếu là thuần nông nghiệp nha quý vị. Ở đây là bà con là làm rẫy và chăn nuôi là chủ yếu thôi. Ở đây thì có một vài cái hoạt động du lịch, chủ yếu là cắm trại, dã ngoại ở khu vực suối La Ngâu. Và khi mà chúng ta tìm hiểu về lịch sử của thung lũng này, thì địa giới của La Ngâu ngày xưa không bị giới hạn như hiện nay. La Ngâu xưa còn có tên gọi là La Ngư. Đây là một vùng đất rộng lớn nằm ở phía nam và phía đông của cao nguyên Di Linh. Một thung lũng được bao bọc bởi các dãy núi. Trong đó, núi Ong ở phía đông là có quy mô nhất. Theo tư liệu hiện nay, xã La Ngâu có trên 70% là đồng bào dân tộc thiểu số, chủ yếu là bà con đồng bào dân tộc Cơ Ho. Tập quán xưa của người đồng bào là sống du canh, du cư, đó là lối sống của ngày xưa. Ngày nay thì nhà nước đã có nhiều cái chủ trương, chính sách đầu tư cho cái vùng đồng bào dân tộc thiểu số, cho nên là đời sống của bà con ở đây cũng đã có nhiều thay đổi. Đây là quang cảnh của xã La Ngâu. Như quý vị thấy, bà con sống tập trung ven quốc lộ 55. Xen lẫn những căn nhà cấp 4 được xây dựng bằng bê tông thì vẫn còn những căn nhà được xây theo kiểu người đồng bào dân tộc thiểu số. Đó là nhà sàn và được làm từ cái vách tre. Đây là một cái thung lũng rất là màu mỡ bởi được cung cấp nước từ dòng sông La Ngà, cũng như là vô số các con suối trong các cánh rừng xung quanh thung lũng này. Vào những năm cuối thế kỷ 19, người đầu tiên có ý định thám hiểm cái vùng rừng núi cực Nam Trung Bộ này một cách nghiêm túc và có mục đích, đó chính là một nhà nho nổi tiếng, không ai khác, đó chính là cụ Nguyễn Thông. Cụ sinh năm 1827, mất năm 1884. Nhắc đến cụ Nguyễn Thông thì tôi lại nhớ đến cụ là một người đốc học ở tỉnh Vĩnh Long xưa, và cụ đã có công xây dựng ngay chỗ Văn Miếu ở Vĩnh Long. Vào năm 1862, khi mà triều đình Quế đã cắt 3 tỉnh miền Đông Nam Kỳ để giao cho Pháp, cụ Nguyễn Thông đã ra cái vùng Phước Tuy, tức là tỉnh Bà Rịa ngày nay. Lúc đó vẫn còn là một cái vùng đất heo hút để tị địa lần thứ nhất. Đến năm 1867, 3 tỉnh miền Tây Nam Kỳ cũng bị Pháp xâm chiếm. Cụ Nguyễn Thông cùng với nhiều sĩ phu ở Nam Kỳ đã không chịu hợp tác, nên đã tị địa lần thứ hai tại Bình Thuận. Cũng trong năm này, cụ Nguyễn Thông được cử làm án sát Khánh Hòa, rồi là sau đó là án sát của Quảng Ngãi. Ngay trong năm 1867, với cái mục đích là muốn tổ chức một cuộc kháng Pháp lâu dài, cho nên cụ Nguyễn Thông đã dâng sớ lên triều đình của nhà vua Tự Đức với cái nội dung là khai sơn quốc nhị,
ông muốn là khai quang cái vùng rừng Bình Thuận, vì cái vùng này á không có bãi xa truông rậm nguy hiểm, không bị đầm lớn sông dài chia cách. Sớ của ông đề nghị là mở rộng bờ cõi, cày lấy ruộng để thêm nhiều lương thực. Liên quan đến vùng đất La Ngâu, cụ Nguyễn Thông đã viết: đất La Ngư phía đông bắt đầu từ rặng núi Ông, phía tây đến núi Cà Tông, phía bắc đến bờ sông La Ngư, phía nam đến núi Ông, rộng khai khẩn ước chừng trên 3.000 mẫu. Tuy nhiên thì kế hoạch khai phá cái vùng La Ngư Bà Dầu của cụ Nguyễn Thông về sau đã bị triều đình Quế bãi bỏ. Xin nói thêm, La Ngư Bà Dầu tức là cái thung lũng La Ngâu và cái vùng hồ Biển Lạc ngày nay đó quý vị. Cái ý tưởng của cụ bị triều đình bãi bỏ bởi do các áp lực từ cái soái phủ Nam Kỳ, tức là cái phủ thống đốc Nam Kỳ của ngày xưa đó. Thời điểm này là thực dân Pháp đã nắm quyền. Còn đây là cảnh quan ở khu vực xã La Ngâu khi mà chúng ta qua khỏi cái khu dân cư á. Quý vị thấy tuyến đường quốc lộ 55 đó uốn lượn theo những cái thung lũng và nó đi ngang những cái dãy núi. Ở đây đúng quý vị, theo cái hướng này á, thì quý vị sẽ thấy được dãy núi Ông phía bên tay phải. Nếu như mà chúng ta đi từ La Ngâu về lại khu vực Đa My, nguyên một dãy núi Ông, rừng rậm xanh thăm thẳm luôn, rất là đẹp. Còn đây là quốc lộ 55 đi về ngay chỗ cầu La Ngâu lúc nãy mà chúng ta thăm suối La Ngâu. Đi ngược về bên đó đó thì chúng ta lại đến ngay chỗ núi Tà Bao đó quý vị, trung tâm hành hương Đức Mẹ Tà Bao đó. Xung quanh đây là quý vị thấy đó, núi giống như là tứ phía. Còn phía bên đây á, thì tên của một số dãy núi mà được ghi từ cái thời mà trước năm 1975, được đặt theo tiếng của người đồng bào ở đây quý vị. Chẳng hạn như là ở đây là núi Đạt Ngao ha, thì có thể là tôi đọc nó không chính xác lắm, mong quý vị thông cảm. Nhưng mà quý vị tra vào khu vực mà Google Maps đó, quý vị sẽ thấy tên của những cái dãy núi ở cái vùng này. Đó, thì ngược về đây chút xíu, đó chính là cái hướng của dãy Đan Dấp, và hướng này đó chính là khu vực về Madagui, Bảo Lộc. Và kể từ khi mà cụ Nguyễn Thông trình bày kế hoạch khai khẩn cái vùng La Ngư Bà Dầu đó, cụ Nguyễn Thông đã trải qua nhiều cái chức vụ khác nhau trong triều đình Quế, và phải mất đến 10 năm kể từ năm 1867 cho đến năm 1877 đó. Kể từ khi mà cụ đề xuất kế hoạch đó đó, triều đình nhà vua Tự Đức mới chấp thuận cho cụ tổ chức khai quang cái vùng La Ngư Bà Dầu. Khi đó triều đình Quế đã cử ông là danh điền sứ của tỉnh Bình Thuận. Nhưng đến năm 1878, bệnh cũ của cụ Nguyễn Thông lại tái phát. Ông buộc phải xin nghỉ dài hạn, cho nên là kế hoạch thám hiểm cũng như là khai quang thung lũng La Ngư Bà Dầu của cụ Nguyễn Thông đã bị gián đoạn. Cụ mất ngày 7 tháng 7 năm 1884, thọ 57 tuổi. Và câu chuyện về kho báu của người Chăm cũng ít nhiều liên quan đến cụ Nguyễn Thông. Tương truyền đó, trong cái thung lũng của vùng rừng núi La Ngâu này có chôn giấu kho báu của Vương triều Chăm cách đây hàng trăm năm. Đường chỉ dẫn đến kho báu ở La Ngâu được vẽ trên một tấm da dê, tạm gọi đây là tấm mật đồ kho báu. Sức hút về kho báu này đã khiến cho nhiều người từ cái thời Pháp thuộc đã tiếp cận và cố gắng thám hiểm cái vùng rừng núi này. Cũng có giả thuyết cho rằng giai đoạn năm 1867, cụ Nguyễn Thông khi đó muốn thám hiểm La Ngâu cũng một phần vì lý do là muốn tìm kho báu này. Cụ muốn dùng kho báu để làm tài lực, mua đạn dược, súng ống lương thực để phục vụ cho cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp lâu dài. Nhưng đến năm 1877 đó, cụ mới được chấp thuận là cho khai khẩn cái vùng đất này. Nhưng kết quả là vì sức khỏe, cụ buộc phải gián đoạn công việc. Liền sau đó 3 năm, đến lượt người Pháp, mang danh là thám hiểm, nhưng thực chất là cũng để ý đến kho báu theo cái tương truyền trong dân gian. Trong cuốn hồi ký mang tên 7 tháng nơi xứ Thượng của bác sĩ Yassin, người đã tìm ra cao nguyên Clang Biang, trong đó có báo cáo về chuyến thám hiểm
vào tháng 8 năm 1881 của bác sĩ Paoni. Bác sĩ Paoni, ông là một y sĩ hạng nhất của Hải quân Pháp, là người thực hiện 2 chuyến thám hiểm xung quanh vòng La Ngà, cạnh La Ngâu, chỉ sau chuyến khảo sát của cụ Nguyễn Thông đúng 3 năm. Chuyến thám hiểm thứ nhất của bác sĩ Paoni là diễn ra từ ngày 1 tháng 11 năm 1880 đến ngày 8 tháng 1 năm 1881. Địa bàn thám hiểm của viên bác sĩ này chủ yếu quanh quẩn các cái vùng đất nằm cạnh sông La Ngà. Kế đến là cái chuyến thám hiểm thứ hai được diễn ra từ ngày 11 tháng 2 đến giữa tháng 4 năm 1881. Chuyến đi này của bác sĩ Paoni có được sự giúp đỡ của một tù trưởng người Mạ ở vùng hữu ngạn sông La Ngà tên là Ba Tao. Chính trong chuyến thám hiểm lần thứ hai này, trong khoảng thời gian từ ngày 16 cho đến ngày 20 tháng 3 năm 1881, đoàn của bác sĩ Paoni đó đã phát hiện ra một ngôi làng bên cạnh một cái con thác cao chừng 5 mét. Con thác này thuộc đoạn sông La Ngà trong thung lũng La Ngư. Đoạn sông này rộng khoảng 10 mét, rất sâu và đá lởm chởm. Đây chính là nơi mà đoàn thám hiểm của bác sĩ Paoni đó đặt nghi vấn về kho báu của người Chăm. Tiếp theo sau đó là năm 1882 đã có chuyến săn lùng kho báu của 2 sĩ quan người Pháp là Gautier và Noet tại La Ngâu Tánh Linh. Đáng chú ý hơn hết là chuyến thám hiểm của thiếu tá Human đến cái vùng đầu nguồn của sông La Ngà từ ngày 4 tháng 2 cho đến ngày 15 tháng 3 năm 1884. Chính bác sĩ Yassin đã nhiều lần nhắc đến Nier và Human và đã biết được tấm bản đồ của Human. Còn riêng vị bác sĩ Yassin, trước khi mà ông tìm ra cao nguyên Lang Biang, ông đã có không dưới 3 lần đặt chân đến thung lũng La Ngâu của vùng Tánh Linh. Đến năm 1897, toàn quyền Đông Dương là ông Paul Doumer đã nhậm chức và ông đã yêu cầu bác sĩ Yassin gửi các bản thảo, bản đồ liên quan đến cuộc thám hiểm vào năm 1893 để cho ông nghiên cứu. Toàn quyền Đông Dương Doumer đã ký nghị định vào ngày 1 tháng 11 năm 1899. Trong đó điều 1 của nghị định này ghi rõ: nay thành lập ở Trung Kỳ một khu hành chính được gọi tên là tỉnh Đồng Nai Thượng. Trong đó thì tòa công sứ được đặt tại Di Linh và một trụ sở hành chính được thiết lập tại Tánh Linh. Điều này cho thấy mặc dù Tánh Linh lúc đó chỉ là một vùng rừng núi hiểm trở, dân cư chủ yếu là người Thượng, sông thưa thớt, đây là một vùng rừng hoang nước độc, nhưng lại được người Pháp đặc biệt lưu ý. Từ những tài liệu này, các nhà nghiên cứu vào cuối thế kỷ 20 đã có nhiều ý kiến cho rằng chính kho báu của người Chăm được chôn giấu ở trong vùng La Ngâu đã hấp dẫn các nhà thám hiểm người Pháp, và họ đã chọn Tánh Linh đặt một trụ sở hành chính nhằm coi ngó, trấn giữ các cái động tĩnh xung quanh kho báu mà họ chưa biết đích xác địa điểm đó ở đâu trong thung lũng La Ngâu. Ngoài ra thì cũng có thêm thông tin vào Thế chiến thứ hai, khi mà Nhật hất cẳng Pháp, một tiểu đoàn của quân đội Nhật cũng đã đổ quân và triển khai đi dọc lên khu vực thượng nguồn của sông La Ngà, đoạn La Ngâu này, để đo đạc tính toán gì đó trông rất là bí mật. Tuy nhiên, sau gần 1 tháng thì đội quân Nhật này đã rút đi. Trải qua một khoảng thời gian, không còn ai nhắc đến kho báu của người Chăm ở La Ngâu. Đến giai đoạn năm 1993, năm 1994, có một vị đại gia xin phép được giấu tên, người ở Thủ Đức, Sài Gòn. Ông đã có một tấm bản đồ được cho là chỉ dẫn đến kho báu ở thung lũng La Ngâu. Ông đã thuê những người đi rừng ở cái vùng La Ngâu này để thám hiểm. Trong những cuộc thám hiểm đó, tình cờ ông đã phát hiện ra một bàn cờ tướng bằng đá khổng lồ đặt trên núi ông. Khi đó trên bàn cờ đã sắp sẵn một ván cờ chiếu bí đối phương. Đó là một con chốt đã qua sông và đang chiếu bí tướng đối phương. Cũng chính trong cái bàn cờ tàn này có một con tượng đã bị cản nằm tận giữa bàn cờ, không thể cứu giá được.
Như vậy, ai là người đã thiết lập một bàn cờ tướng bằng đá khổng lồ trên khu vực núi Ông Quan Sơ này? Và tại sao trên bàn cờ tướng này đang dàn trận ở một cái thế cờ tàn, một thế chiếu bí vào đối phương? Chính từ cái thế cờ tàn này, người ta đã suy đoán rằng con tượng chính là đàn vô dữ ở khu vực suối Kiết Tánh Linh. Còn theo hướng tiến của con chốt trên bàn cờ đó, lúc này thì con chốt đã qua sông, thì cho rằng nó chỉ thẳng về hướng sông La Ngà, nơi có kho báu. Sau những phát hiện đó, người đàn ông đến từ Sài Gòn đã tổ chức tìm kiếm kho báu dọc theo sông La Ngà trong thung lũng La Ngâu. Ông đã tìm ra được thác nước cao 5 mét và một ngôi làng người Chăm, tất cả đều trùng khớp trên tấm mật đồ da dê, và kể cả các ghi chép của các nhà thám hiểm người Pháp trong giai đoạn cuối thế kỷ 19. Đến tháng 5 năm 1994, ông đã tuyên bố tìm ra nơi cất giấu kho báu dưới một ngọn thác mà người dân địa phương gọi là Thác Hai hoặc là Thác Mai, thuộc địa bàn xã La Ngâu. Ngay sau khi ông phát hiện ra, ông đã viết đơn gửi cho chính quyền tỉnh Bình Thuận khi đó, xin phép được khảo sát, thăm dò, khai thác kho báu La Ngâu. Mặc dù chưa được cấp phép và câu chuyện kho báu vẫn chưa có hồi kết, nhưng sau khi mà ông phát hiện ra con thác, ông đã mổ dê, mổ bò, mời già làng La Ngâu đến cúng tế tại Thác Mai. Có sự đông đảo chứng kiến của người dân trong thung lũng La Ngâu đến dự. Rồi từ đó cho đến nay, câu chuyện về kho báu ở suối La Ngâu đã chìm vào quên lãng, không còn ai nhắc đến kho báu này. Hy vọng rằng câu chuyện của tôi sẽ được những người dân ở địa phương nghe được. Nếu như mà quý vị có biết thêm thông tin về kho báu của khu vực thung lũng La Ngâu đó, thì có thể bình luận thêm ở bên dưới để cho mọi người cùng hiểu thêm về câu chuyện bí ẩn này. Và như quý vị thấy, quang cảnh ở suối La Ngâu vô cùng tuyệt đẹp. Dòng suối chạy cắt ngang thung lũng, cung cấp nước cho thung lũng màu mỡ, cung cấp nước sinh hoạt cho bà con người đồng bào dân tộc thiểu số, cũng là một thắng cảnh để cho du khách gần xa ghé thăm La Ngâu. Dòng suối thì mát lạnh, nước thì trong vắt, và đặc biệt đó quý vị, trên cái nền của cái lòng suối đó thì chủ yếu được tạo thành từ vô số các hòn sỏi và các cái tảng đá lớn nhỏ khác nhau. Như vậy vừa rồi, đó là những cái tư liệu có liên quan đến kho báu bí ẩn ở thung lũng La Ngâu mà tôi đã tìm đọc, sưu tầm và trình bày cùng với tất cả quý vị gần xa được biết thêm về câu chuyện này. Theo cách nhìn nhận của tôi, câu chuyện về kho báu của người Chăm chôn giấu ở La Ngâu không hẳn là không có căn cứ. Bởi lẽ thì vương quốc Chăm Ba lại có một mối quan hệ mật thiết đối với các cái địa hình ở khu vực cao nguyên, từ ở khu vực Đạ Quai, Đạ Tẻ, nơi có thánh địa, và cả các cái miền rừng núi xa xôi hiểm trở này của tỉnh Bình Thuận. Cho đến ngày nay thì câu chuyện về kho báu của người Chăm vẫn chưa có sự ngã ngũ, vẫn chưa có ai tìm ra được. Nhưng tôi tin chắc rằng kho báu suối La Ngâu sẽ tạo nên một câu chuyện ly kỳ về vùng đất huyền thoại này. Những cái hòn sỏi ở bên dưới ngay chỗ suối La Ngâu quý vị, thì nước chảy nó làm trơn láng mịn hết trơn này, và nó cũng có nhiều màu sắc. Viên này nó màu vàng đây nè. Chính vì cái viên sỏi nó nhiều màu sắc như thế này á, cho nên là ở bên trên nhìn xuống á, cây suối nó đẹp lắm. Ở phía xa thì có nguyên một cái bãi sỏi luôn. Dòng nước ở đây thì chảy nhẹ nhàng, cho nên là trẻ em ở đây tắm được nha quý vị. Phía xa đó chính là cầu La Ngâu đó. Đó, có mấy đứa trẻ chuẩn bị xuống tắm nè. Và như vậy thì đến với hành trình của ngày hôm nay thì chúng ta đã thăm được cảnh đẹp ở khu vực suối La Ngâu.
Tôi tin chắc rằng đây là một cái địa điểm lý tưởng cho những ai mà yêu thích là cắm trại, đặc biệt là có một dòng suối rất là đẹp, vừa cắm trại vừa ngắm suối và có thể tận hưởng được cái làn nước mát trong lành từ suối La Ngâu. Địa điểm từ Tánh Linh của tỉnh Bình Thuận quý vị. Cảm ơn quý vị rất là nhiều. Xin hẹn gặp lại quý vị ở một hành trình kế tiếp.